Lần đầu sử dụng máy với bình chứa rỗng, bạn hãy đổ đầy bình chứa bằng tinh dầu nguyên chất từ chai nhôm đến mức vạch tối đa trên bình chứa. Sau một khoảng thời gian sử dụng, tinh dầu sẽ bay hơi và bị cô đặc tại đáy bình chứa. Lúc này, bạn cần bổ sung dung môi để pha loãng tinh dầu. Lượng dung môi bổ sung xấp xỉ bằng lượng tinh dầu đậm đặc. Bạn sẽ thấy hỗn hợp bị vẩn đục và tách lớp. Hỗn hợp có màu trắng đục nhẹ. Hãy lắc đều bình chứa đến khi hỗn hợp hòa tan hoàn toàn. Nếu hỗn hợp vẫn còn đục, bạn cần bổ sung thêm dung môi và lắc đều. Sau khi hỗn hợp trên trong suốt, bạn sẽ bổ sung thêm tinh dầu nguyên chất từ chai nhôm đến khi đạt mức vạch tối đa trên bình chứa. Rồi lắc đều để đảm bảo tinh dầu mới được trộn lẫn hoàn toàn. Chúc mừng bạn đã pha thành công một bình tinh dầu hoàn hảo, nó đã sẵn sàng để sử dụng với máy khuếch tán Pure Aroma. Nào, hãy cùng tận hưởng thành quả nhé! Nếu bạn còn bất kỳ thắc mắc nào, đừng ngần ngại liên hệ với đội ngũ kỹ thuật để được hỗ trợ kịp thời. Hotline hoặc Zalo 0918 880 013 hoặc hotline 0914 300 438. Xin chào và hẹn gặp lại!